thế giới quanh ta nè. Nếu cả đời này không rực rỡ thì sao nè? Lay down, overthink. I wanna cry every tear I got. Put on a dress, be a stranger's dream. Lock up this heart of mine, wanna wear it on my sleeve. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go, find someone new. And I wish it wasn't, but my mind's made up in two. What's killing me the most is knowing two things can be true. Wanna throw away your... Thì ai mà chẳng buồn, nhưng buồn một chút thôi ha. Bởi đâu phải ánh sáng nào cũng sinh ra để làm pháo hoa. Bởi ai cũng thích ngắm pháo hoa, vì chỉ cần vài giây là đủ khiến cả bầu trời phải ngước nhìn. Nhưng sau vài giây rực rỡ đó, pháo hoa cũng tan biến giữa bầu trời. Chỉ còn lại một khoảng không lặng lẽ. Cuộc đời thì khác. Đời không chỉ cần những khoảnh khắc làm người khác trầm trồ, mà còn cần những con người âm thầm giữ cho mọi thứ luôn bình yên. Cho đến khi nhìn mẹ mình mấy chục năm vẫn lặng lẽ nấu những bữa cơm nóng. Chẳng ai trao cho mẹ một tràng pháo tay, cũng chẳng ai gọi đó là một thành tựu. Nhưng nhờ những bữa cơm ấy, một gia đình lớn lên. Những đứa con có thêm sức để đi học, những người thân có một nơi để quay về. Cho đến khi nhìn ba mình mấy chục năm vẫn lặng lẽ đi làm, chẳng mấy khi nhắc đến sự mệt mỏi của mình. Có những hôm mưa tầm tã, vẫn thấy ba về muộn, áo ướt, giày lấm bùn, khuôn mặt hằn thêm vài nếp nhăn. Nhưng điều ba hỏi đầu tiên lại là: hôm nay mọi người ăn cơm chưa? Đến lúc lớn rồi mới hiểu, hóa ra yêu thương không phải lúc nào cũng được nói ra. Nhiều khi nó chỉ là một người luôn đi sớm về khuya, là một người luôn giả vờ mình khỏe, là một người luôn nói không sao đâu, dù trong lòng đang gánh cả trăm nỗi lo. Wow, tự nhiên mới nhận ra họ đâu cần rực rỡ như pháo hoa, nhưng lại là ánh đèn không bao giờ tắt trong căn nhà nhỏ ấy. Rồi nhìn ra ngoài xã hội mới thấy còn rất nhiều người như thế. Là chú lao công quét sạch con đường khi thành phố còn đang ngủ, là cô bán hàng dậy từ tờ mờ sáng để kịp mang rau ra chợ, là anh shipper đội nắng đội mưa chỉ để một món hàng đến đúng hẹn, là cô giáo âm thầm chữa từng bài kiểm tra, là bác sĩ thức trắng nhiều đêm, là những người chưa từng đứng dưới ánh đèn sân khấu nhưng lại giúp cuộc đời này vận hành mỗi ngày. Đâu phải ai sinh ra cũng để trở thành người nổi tiếng, đâu phải ai cũng phải được triệu người biết đến thì mới gọi là thành công. Có những con người chỉ cần một vài người thương mình, một gia đình chờ mình, một mái nhà đón mình, thế đã là hạnh phúc. Người ta thường so sánh mình với những ngôi sao trên mạng xã hội. Nhìn họ thành công, nhìn họ giỏi giang, nhìn họ rực rỡ, rồi tự hỏi sao mình bình thường quá. Nhưng bạn à, mạng xã hội thường chỉ đăng những khoảnh khắc đẹp. Ít ai đăng những đêm khóc một mình, ít ai kể những lần thất bại, ít ai cho người khác thấy những ngày họ muốn bỏ cuộc. Thế nên, đừng dùng khoảnh khắc huy hoàng của người khác để phủ nhận cả hành trình của chính mình. Mỗi người đều có một nhịp sống riêng. Có người nở rộ từ rất sớm, cũng có người phải chờ đến mùa thích hợp. Như một cái cây, không phải cây nào cũng ra hoa cùng một ngày, không phải cây nào cũng cho quả cùng một mùa. Nhưng nếu vẫn kiên trì lớn lên, thì đến một ngày nó cũng sẽ xanh, cũng sẽ che mát cho một ai đó. Cuộc đời này không chỉ được đo bằng những gì bạn nhận, mà còn được đo bằng những gì bạn cho đi. Một lời động viên,
một cái nắm tay, một nụ cười, một câu hỏi thăm. Đôi khi chỉ cần thế thôi cũng đủ làm ai đó cảm thấy cuộc đời này dịu dàng hơn. Đừng nghĩ những điều nhỏ bé là vô nghĩa, vì biển lớn cũng được tạo nên từ hàng triệu giọt nước. Rừng xanh cũng được bắt đầu từ một mầm cây. Một gia đình hạnh phúc cũng được xây từ những điều bình dị mỗi ngày. Hóa ra, cuộc đời không hề bắt buộc ai phải sống thật huy hoàng, chỉ cần sống thật tử tế. Không nhất thiết phải là người giỏi nhất, nhưng hãy cố gắng là người chân thành nhất. Không nhất thiết phải đứng trên đỉnh cao, nhưng hãy làm chỗ dựa cho những người mình yêu thương. Không nhất thiết phải tỏa sáng giữa muôn người, nhưng hãy cố gắng thắp lên một chút ấm áp cho những người đang ở bên cạnh. Rồi đến một ngày, khi ngoảnh lại, bạn sẽ nhận ra thứ đáng tự hào nhất không phải là bao nhiêu người biết tên mình, mà là bao nhiêu người mỉm cười khi nhắc đến mình. Không phải bạn đã kiếm được bao nhiêu tiền, mà là bạn đã giữ được bao nhiêu yêu thương. Không phải bạn đã đi được bao xa, mà là trên đường đi bạn đã giúp đỡ được bao nhiêu người. Hóa ra, có những ánh sáng không làm cả thế giới phải ngước nhìn, nhưng lại đủ để một gia đình luôn tìm thấy đường về. Có những con người không bao giờ xuất hiện trên trang nhất, nhưng lại là nhân vật chính trong cuộc đời của ai đó. Vì thế, đừng buồn với bạn nếu cả đời này không rực rỡ. Đừng vội nghĩ mình thua kém. Đừng vội cho rằng mình vô danh thì cũng vô nghĩa. Chỉ cần mỗi ngày bạn vẫn là một ánh đèn nhỏ, đủ sưởi ấm được những người mình thương, đủ soi sáng cho ai đó khi họ lạc lối, đủ để khi ai đó nhớ về, họ mỉm cười vì từng gặp bạn, thì bạn đã là một phiên bản rực rỡ nhất của chính mình rồi ha. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng Hoa Nắng. Hẹn gặp lại ở những hành trình thú vị tiếp theo. Bye bye! Nhớ đăng ký kênh để ủng hộ Hoa Nắng nhé. But I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go.